Đào hầm qua long mạch gặp phải ổ rắn lạ và tấm bia tiên tri của Lưu Bá Ôn. Trung Quốc là đất nước nổi tiếng với nền văn hóa 5.000 năm với các triều đại tiếp nối nhau. Đây cũng được xem là nơi có nhiều công trình lịch sử vĩ đại bậc nhất. Bên cạnh các công trình kiến trúc nổi tiếng vẫn còn được bảo tồn nguyên vẹn đến ngày nay, còn có những công trình vô cùng bí ẩn được rất ít người biết đến. Trong đó phải kể đến là long mạch của nền văn minh Trung Quốc, dãy núi Tần Lĩnh. Truyền thuyết nói rằng có một con mãng xà khổng lồ trấn giữ dãy núi Tần Lĩnh. Khi công nhân xây dựng đường hầm núi Trung Nam xuyên qua long mạch này, thì có một chuyện kỳ lạ đã xảy ra. Một tấm bia đá cổ chính là lời dự ngôn của Lưu Bá Ôn cách đây 600 năm xuất hiện. Vậy mãng xà có liên quan gì đến những chuyện kỳ bí này hay không? Liệu rằng những câu chuyện kỳ lạ này xảy ra chỉ là trùng hợp hay còn bí mật nào khác? Xin kính chào quý khán thính giả của Duyên Vạn Cổ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nói về thực hư câu chuyện về sự cố gặp ổ rắn lớn và tấm bia tiên tri của Lưu Bá Ôn. Năm 2020, Đảng Cộng sản Trung Quốc giấu giếm tình hình virus Trung Cộng, còn được gọi là virus corona mới, khiến cho dịch bệnh nhanh chóng từ Vũ Hán, Trung Quốc lây lan ra toàn thế giới. Đụng độ ngoại giao sói chiến cũng thường xuyên xảy ra. Làn sóng truy cứu trách nhiệm của quốc tế vây khốn chính quyền họ Tập. Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 4 năm 2020, khi ông Tập đến thăm Thiểm Tây, điểm dừng chân đầu tiên của ông là dãy núi Tần Lĩnh. Trong cơn nguy khốn tứ bề để tìm kiếm bảo hộ tâm linh, ông Tập đã đến thăm Tần Lĩnh, Thiểm Tây, nơi được cho là long mạch của dân tộc Hoa Hạ. Sau đó, ngày 20 tháng 4 năm 2020, trang truyền thông Đảng Cộng sản Trung Quốc Chinese News đưa tin, cuộc họp trực tuyến quảng bá hành động đặc biệt bảo vệ tổ mạch Tần Lĩnh của Công an tỉnh Thiểm Tây được tổ chức cùng ngày, nhấn mạnh sự cần thiết phải hiểu sâu sắc tầm quan trọng, tính cấp thiết và lâu dài của việc bảo vệ môi trường và sinh thái của dãy núi Tần Lĩnh. Đẩy mạnh công tác bảo vệ tài nguyên rừng và môi trường sinh thái của tỉnh với trọng tâm là dãy núi Tần Lĩnh. Theo thông tin trên, thì cư dân mạng Twitter Lý Khánh nhận xét, đây phải chăng là tin đồn về long mạch của triều đại nhà Thanh đã được xác nhận theo một nghĩa nào đó? Quay lại quá khứ, chúng ta có lẽ ít ai biết được rằng đã từng có đường hầm xây qua long mạch núi Tần Lĩnh và đã gặp hai sự việc chấn động và hậu quả rất đáng sợ. Vậy hai sự việc đó là gì? Rắn khổng lồ trấn giữ dãy núi Tần Lĩnh. Núi Tần Lĩnh thuộc tỉnh Thiểm Tây được xem là long mạch của dân tộc Hoa Hạ. Trên thực tế, dãy Côn Luân là một trong những dãy núi dài nhất châu Á, nối dài 3 long mạch lớn Bắc, Trung, Nam của Trung Quốc. Sau khi Tần Thủy Hoàng thống nhất Giang Sơn, để củng cố đế chế của mình, ông đã không ngần ngại cắt đứt hai long mạch phía Bắc và Nam. Từ đó trở đi chỉ còn lại long mạch phía Trung trong nền văn minh Trung Quốc. Trong mắt người xưa, những ngọn núi hùng vĩ của dãy Tần Lĩnh phác họa một con rồng khổng lồ bảo vệ vùng đất này. Những hoàng đế của tất cả triều đại Trung Quốc cũng rất xem trọng nơi đây. Bằng chứng là có đến 16 triều đại liên tiếp đặt thủ đô của mình ở Tây An. Một truyền thuyết được lưu truyền rộng rãi trong dân gian về linh vật trấn giữ vùng đất này, đó là một con mãng xà khổng lồ nằm uốn lượn trong núi Tần Lĩnh. Lớn đến nỗi đầu rắn uống nước dưới chân núi, nhưng đuôi vẫn nằm trên đỉnh núi. Tuy nhiên, để theo kịp thời đại, khi mà khoa học và công nghệ phát triển như hiện nay, thì câu chuyện về con mãng xà khổng lồ kia giống như một truyền thuyết đô thị. Bởi người Trung Quốc cho rằng muốn đất nước trở nên giàu mạnh thì trước tiên phải xây dựng đường bộ để theo kịp tốc độ phát triển. Với cơ sở đường bộ không ngừng phát triển, họ đề ra chủ trương đối với những khu vực khó khăn như vách núi thì sẽ phải xây cầu, đến khi gặp núi thì phải đào xuyên qua để mở được. Ngay cả dãy núi Tần Lĩnh, nơi được mệnh danh là long mạch, cũng không ngoại lệ. Tuy nhiên, trong quá trình xây dựng đường hầm đã xảy ra một số hiện tượng kỳ lạ. Đội kỹ sư Trung Quốc đã đào được một tổ rắn khổng lồ ở tại đây. Con nhỏ nhất cũng có kích thước to bằng bắp đùi của một người đàn ông trưởng thành. Những người dân địa phương cho rằng đó là một điềm gỡ, vì lăng mộ của nhiều vị hoàng đế cổ đại đã nằm ở dãy núi Tần Lĩnh này. Những con rắn được xem là linh thú, ẩn chứa trong chúng là những linh hồn canh giữ lăng mộ. Nếu phá hủy nơi ở của rắn một cách vội vàng, chắc chắn sẽ khơi dậy sự oán giận của những linh hồn.
Một số người còn cảm thấy khó tin rằng tại sao những con rắn này lại có thể sống sót trong núi đá. Nhưng dù thế nào đi nữa, tiến độ xây dựng không thể bị trì hoãn. Vậy nên bất chấp những lời khuyên ngăn của dân làng, người phụ trách đã ra lệnh tiêu diệt những con rắn này và tìm một nơi để chôn chúng. Sau hành động được cho là thất lễ đó, quá trình thi công bỗng nhiên gặp nhiều trở ngại và khó khăn. Nghiêm trọng hơn là một vụ tai nạn xảy ra khiến nhiều công nhân bị thương. Người phụ trách công trình bắt đầu cảm thấy bất an nên đã bí mật lên núi để xin lời khuyên từ một vị đại sư. Mặc dù không ai biết đại sư ở Nam Sơn đã sử dụng phương pháp gì, nhưng sau khi gặp ông, mọi thứ đã trở lại bình thường. Thế nhưng sự việc đến đây vẫn chưa kết thúc. Lưu Bá Ôn đoán trước được việc xây dựng đường hầm Tần Lĩnh. Lưu Bá Ôn, người được mệnh danh là thần cơ diệu toán, đã dự đoán được việc đường hầm Tần Lĩnh sẽ được đào qua Long Mạch từ hơn 600 năm trước. Liệu thực sự có chuyện này xảy ra hay không? Đường hầm Tần Lĩnh là đường hầm đường sắt dài nhất ở Trung Quốc và thế giới, được khởi công xây dựng vào ngày 8 tháng 1 năm 2001 và chính thức hoàn thành vào ngày 20 tháng 1 năm 2007. Việc xây dựng đường hầm này đã nhận được kinh phí đầu tư khổng lồ lên đến 4 tỷ USD, trở thành một công trình chưa từng có trong thế kỷ 21 và lập được nhiều kỷ lục thế giới. Tuy nhiên, trong lúc đào một đường hầm xuyên tường đến trung tâm dãy núi Tần Lĩnh, đội thi công đã bất ngờ khai quật được một tấm bia đá cổ. Ngoài tấm bia đá thì không có ngôi mộ nào được tìm thấy, và điều khiến những người chứng kiến cảm thấy sợ hãi, trên tấm bia đá đó chỉ có 7 chữ: "Hãy đi đường vòng, Lưu Bá Ôn." Khi đó tất cả mọi người đều sợ đến toát mồ hôi lạnh. Liệu di tích này thật sự là do Lưu Bá Ôn để lại sao? Chẳng lẽ hơn 600 năm trước ông ấy đã dự đoán cho rằng 600 năm sau sẽ có người đào núi Tần Lĩnh, và lý do vì sao hậu thế ngày nay phải tránh xa nơi này? Chúng ta đều biết rằng Lưu Bá Ôn là thân tín của Chu Nguyên Chương. Ông không chỉ giúp Minh Thành Tổ thống nhất đất nước mà còn thông thạo phong thủy, y học, kỳ môn độn giáp. Năm 1386 sau công nguyên, Chu Nguyên Chương đã giao cho Lưu Bá Ôn một nhiệm vụ khó khăn, đó là hạ gục tất cả những người trên thế giới, ngoại trừ gia tộc chủ cũ ở An Huy. Tất cả các long mạch khác đều bị loại bỏ để tránh sự xuất hiện của đối thủ mới. Từ đó trở đi, Lưu Bá Ôn bắt đầu đi khắp Trung Quốc để tìm kiếm long mạch và cắt đứt hoàn toàn. Theo nhiều ghi chép, Lưu Bá Ôn đã chặt đứt 99 long mạch trên thế giới, nhưng chỉ tha cho long mạch ở núi Trường Bạch. Bởi theo tính toán của ông thì Đại Minh chỉ tồn tại trong khoảng 200 năm. Tuy nhiên, điểm mấu chốt ở đây là long mạch Tần Lĩnh đã được coi trọng kể từ thời Tần Thủy Hoàng. Lúc đó Lưu Bá Ôn có thật sự đã cắt đứt hết long mạch trên thế giới hay không? Câu trả lời có thể tìm thấy trên tấm bia đá 7 ký tự này. Theo chuyên gia suy đoán, khi ông đến dãy Tần Lĩnh đã phát hiện ra long mạch này có thể sẽ xảy ra tai họa trong vài trăm năm nữa. Hơn nữa, Lưu Bá Ôn đã tính toán được đây không phải là chìa khóa đe dọa đến tương lai nhà Minh. Vậy nên ông đã không làm gì, ngoài việc để lại một tấm bia để nhắc nhở thế hệ tương lai. Điều quan trọng nhất hiện tại là đội xây dựng nên làm gì? Có nhiều ý kiến khác nhau trong đội thi công được đưa ra. Một số người cho rằng trước tiên nên xác minh tấm bia đó có phải do Lưu Bá Ôn để lại hay có nguồn gốc từ thời nhà Minh hay không. Nếu như tấm bia này là thật thì nên nghe theo lời chỉ dạy của người xưa mà xây dựng theo đường vòng. Tuy nhiên, hầu hết các kỹ sư, những người đã tiếp thu nền văn minh hiện đại đều không tin vào điều này. Dù sao, kế hoạch xây dựng đã được thiết kế bằng công nghệ tiên tiến nhất, nên chắc chắn việc xây dựng phải được tiếp tục. Nhưng sau đó xảy ra một chuyện không thể ngờ. Đó là tất cả công nhân khai quật di tích cổ đều biến mất một cách bí ẩn. Đội xây dựng phải nhờ đến sự đồng thuận của các chuyên gia lịch sử, chuyên gia địa chất kỹ sư và những bên liên quan để thay đổi lộ trình đường hầm và bỏ qua đoạn này. Sự cố bí ẩn tại đường hầm Tứ Xuyên. Tương tự như ở Tần Lĩnh, một sự cố siêu nhiên đã xảy ra tại một đường hầm thuộc tỉnh Tứ Xuyên. Sự cố này được cho là do những sinh vật bí ẩn liên tục gây rắc rối, khiến một số công nhân khai quật biến mất một cách bí ẩn. Có một đường hầm nằm sâu trong ngọn núi ở Tứ Xuyên, được đặt tên là đường hầm Bà Pao, theo tên của ngọn núi mà nó đi qua. Đây là một phần của tuyến đường sắt Thành Đô. Tuyến đường sắt này hơn 40 năm trước có rất nhiều chuyến tàu hoạt động.
nhưng sau một vụ tai nạn lớn khiến 275 người thiệt mạng, nó đã bị bỏ hoang. Theo hồ sơ liên quan, tháng 7 năm 1981, tại Tứ Xuyên xảy ra mưa lớn kéo theo hàng loạt thảm họa địa chất, gây thiệt hại cho cơ sở hạ tầng. Trong một ngày, cầu Liziza tại lối giao của đường hầm đã bị phá hủy và cuốn trôi do lở đất. Mưa bão đã khiến việc liên lạc với khu vực xung quanh gặp khó khăn. Vì thế, đoàn tàu 442 đã khởi hành như bình thường, mà không nghe thông báo kịp thời về đoạn đường phía trước bị hư hỏng. Đến khi phát hiện thì đã quá muộn. Dù đã áp dụng các biện pháp phanh khẩn cấp, nhưng một đoàn tàu vẫn lao ra khỏi đường hầm và rơi xuống sông, khiến 275 người thiệt mạng, nhiều người mất tích. Vụ tai nạn này đã trở thành vụ tai nạn thương vong nặng nề nhất trong lịch sử đường sắt tại Trung Quốc. Vậy hai sự việc bí ẩn diễn ra ở núi Tần Lĩnh và Tứ Xuyên, bạn có nghĩ là ngẫu nhiên hay không? Hay do con người đã phạm vào thiên lý mà gánh chịu những hậu quả khôn lường như vậy? Như đầu video đã đề cập, ông Tập Cận Bình đã đích thân đến thăm dãy núi Tần Lĩnh vào năm 2020 để chiêm bái long mạch. Theo báo cáo từ truyền thông chính phủ Trung Quốc, bài phát biểu của ông Tập Cận Bình tại Tần Lĩnh vào thời điểm đó có thể được chia thành 3 phần. 1. Đề cập đến dãy núi Tần Lĩnh là tấm bình phong an toàn sinh thái quan trọng của Trung Quốc. 2. Yêu cầu các quan chức địa phương quán triệt sâu sắc bài học giáo huấn về xây dựng biệt thự bất hợp pháp. 3. Đề cập đến phong thủy của Tần Lĩnh, nơi hòa hợp khí hậu Nam Bắc, cái nôi của dòng dõi tổ tiên Trung Quốc, tổ mạch của văn minh Hoa Hạ, biểu tượng quan trọng của văn hóa Trung Hoa. Bài phát biểu của ông Tập về phong thủy của Tần Lĩnh bị nghi là chỉ đến long mạch. Qua báo cáo trên của ông Tập, chúng ta có thể nhận thấy rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc tuyên bố đi theo chủ nghĩa vô thần, ngay cả phong thủy truyền thống cũng bị gọi là mê tín dị đoan. Các quan chức không được phép mê tín, nhưng các lãnh đạo của đảng lại đều mê tín hết cả. Chuyên gia về các vấn đề Trung Quốc ở Washington, ông Thạch Tàng Sơn cho biết, bề ngoài ông Tập Cận Bình nói về chủ nghĩa cộng sản, nhưng thực chất là tin vào phong thủy, khí công. Vì vậy, ông Tập không ngần ngại trảm một loạt quan viên Thiểm Tây, Tây An, cũng không ngại làm mất lòng Triệu Lạc Tế, Ủy viên Thường vụ Chính trị hiện thời, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Thiểm Tây. Nhất định phải phá bỏ tất cả những biệt thự này, quan trọng nhất là liên quan đến phong thủy Tần Lĩnh. Nhưng sau chuyến về chiêm bái long mạch đó, có hơn 500 dân oan ở tỉnh Thiểm Tây đã cùng nhau gửi thư chung cho ông Tập. Bức thư nói rằng ông về nhà để thị sát Tần Lĩnh, cũng chỉ vì đã chọc giận long uy của ông, phá hủy long mạch của ông, sẽ ảnh hưởng đến long vị, ngai vàng, thiên niên vạn đại của ông. Ông điều tra việc nối lại sản xuất cũng chỉ vì là nhu cầu kinh tế, bởi vì một khi nền kinh tế sụp đổ, có thể sẽ tác động lớn đến việc kéo dài quyền lực, chứ không phải thực sự vì con dân, vì đất nước nào hết. Bức thư chung nói rằng, sự tham nhũng của quản lý tư pháp ở chính quyền Thiểm Tây và nỗi bất hạnh của các nạn nhân là không thể kể xiết. Ông đến nay vẫn chưa biết gì sao. Lần này ông về quê thị sát, ông không muốn đi kiểm tra thực tế dân tình, cũng không muốn giải quyết vấn đề sinh kế của người dân. Ông chỉ đang khiến chính quyền địa phương và công an tăng cường đối xử với chúng tôi tệ hại hơn, chó gà không yên. Như thế thì ông thà là đừng nên quay lại quê hương còn hơn. Ông Tập bảo vệ long mạch của Tần Lĩnh hay đang bảo vệ chính mình? Gần đây trên mạng Internet có lan truyền một bài viết ký tên Tằng Tiết Minh, tiêu đề ông Tập Cận Bình bảo vệ long mạch của Tần Lĩnh có hữu dụng gì chăng? Bài viết chỉ ra rằng để bảo tồn dãy núi Tần Lĩnh, ông Tập đã không ngần ngại hạ thủ đối với các quan chức chống lệnh ngừng xây dựng biệt thự Tần Lĩnh, gây ra địa chấn lớn trong chính trường Thiểm Tây. Ông Tập cũng nói rất tỉ mỉ xây dựng hệ thống chỉ huy ngầm chống hạt nhân Tần Lĩnh, chuẩn bị nơi ẩn thân trong lúc thống nhất Đài Loan, tránh khỏi bị máy bay không người lái của Đài Loan tập kích. Nếu cần cũng có thể dựa vào hệ thống ngầm Tần Lĩnh để chống lại cuộc chiến tranh hạt nhân với Mỹ. Bài viết nhận định rằng ngay cả khi ông Tập bảo tồn long mạch Tần Lĩnh cũng sẽ không thể kéo dài tuổi thọ cho Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bởi vì Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng giống như Mãn Thanh vậy, thịnh vượng ở phía Đông Bắc rồi thành công trong việc xâm lấn và cướp đoạt chính quyền. Long mạch của Đảng Cộng sản Trung Quốc và Đại Thanh Đế quốc đều ở phía Đông Bắc, được gọi là vận nước Bắc Long. Còn long mạch Tần Lĩnh lại là long mạch Trung Long,
không liên quan gì đến vận mệnh quốc gia của đảng cả. Thực tế, toàn bộ hệ Bắc Long hiện nay đã toàn diện đi về hướng suy vong. Vùng Đông Bắc Long Hưng chi địa, vùng đất rộng hưng vượng của Đảng Cộng sản Trung Quốc, cơ sở công nghiệp hùng mạnh và thịnh vượng nhất của Đảng Cộng sản Trung Quốc khi mới thành lập. Kể từ khi Đảng Cộng sản Trung Quốc dốc toàn bộ vốn đầu tư vào năm 1992, kinh tế địa phương ở vùng Đông Bắc nhanh chóng bị tan vỡ. Đồng thời, chính sách kế hoạch hóa gia đình của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã gây ra sự sụp đổ của dân số trẻ. Năm 2019, cả 3 tỉnh ở Đông Bắc đều đạt mức tăng trưởng dân số âm. Trong đó, tỷ lệ tăng dân số của Hắc Long Giang vào năm 2019 là âm 1,01 phần nghìn, thấp nhất trên thế giới. Từ năm 2011 đến năm 2020, dân số vùng Đông Bắc Trung Quốc mỗi năm giảm 200.000 đến 400.000 người, tương đương với sự biến mất của một thành phố vừa và nhỏ, hiện tượng có 102 trên thế giới trong thời bình. Có thể nói không ngoa rằng, vùng Đông Bắc, vùng đất rộng hưng vượng của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã suy giảm với tốc độ nhanh nhất trên thế giới. Đây thực sự là một dấu hiệu cho thấy Đảng Cộng sản Trung Quốc sắp diệt vong. Tinh túy của văn hóa thần truyền 5.000 năm Trung Hoa như xả thân thủ nghĩa, phú quý bất năng dâm, bần tiện bất năng di, uy vũ bất năng quốc, khoan hoành nhân ái, dĩ đức báo oán. Hướng đến lòng trung trinh của tín ngưỡng, biết thiên lý, thiện ác hữu báo sẽ nhận được từ bi vô lượng của thần Phật. Còn trái lại là chờ đón sự tận vong. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Duyên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm, pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.